Hello bà con, này mình ăn ốc bu nhồi thịt nha. Món này mình mua á tời, làm món này cực lắm luôn á. Cái cục ốc nhồi chất lượng thiệt sự, chấm mạnh cái tay lên, làm sương sương tầm 20 mấy 30 con thôi. Vô. Wow. Ép mỡ chiên nước mắm.